which one in physics did we stop? Number 533. Okay. Yeah. Okay, physics time. Question. Viết ra gì đó để mà lúc mà làm video cùng nhớ. I have to write it down so when I do video I remember it. Physics. So 533. Which of the following statements are true? Những cái câu nào là đúng? Assume G equal to 10 meter per second square. Coi như G bằng 10 mét trên giây bình. Phương. 1. Gravitational potential energy is defined as delta EP equal to mg delta h. Nó nói là thế năng trọng lực thì được định nghĩa như là delta EP bằng mg nhân cho sự thay đổi về chiều cao mgh. So is it true? You know it's mgh something, but now it has a delta. It's actually true, right? Nó đúng, nó không sai đâu. mgh or mg delta h is fine, same thing. So number 1 is correct. Number 2, gravitational potential energy is a measure of the work done against gravity. Thế năng trọng trường là sự đo lường của cái công được thực hiện kháng lại trọng lực. Công được thực hiện kháng lại trọng lực. So it is work done. What does it mean? Remember, work equal to force times distance, right? So it means the object must move a distance. The object must move a distance in order to have work, right? Giờ vào vật lý, cái vật nó phải di chuyển được một khoảng cách nó mới có công. So potential energy, it doesn't move, right? Nó chỉ có là cái độ cao mà nó không di chuyển. So if it reaches a height to something, according to gravity, it doesn't actually move. So is it a measure of a work done against gravity? Are you sure? He. Okay, force here is gravity, of course. Force here is mg. Okay, distance, it's distance, let's just say height, okay? Độ cao. Thật sự là khoảng cách, thực sự là độ cao thôi. Force is ma or mg in this case. Is it a measure of work done against gravity? Yes, it is. Okay. I'm just testing you. A reservoir, number 3. A reservoir. A reservoir situated 1 kilometer above ground level with 10 to the power 6 liters of water has a potential energy of 1 gigajoule. Okay, so you have to calculate this one. Okay, so 1 kilometer above ground level. Và phải chuyển hết sang hệ SI nha. You have to convert because potential energy is equal to mgh, but m it's in
kilogram, right? Hệ SI hết nha. This is in kilogram. This potential energy is in joule. Joule. And G is in meter per second square. H is in meter, right? So you have to convert phải đổi đơn vị. So now is it P equal to 10 to the power of 6 liter of water actually weigh 10 to the power of 6 kilogram, right? 1 lít nước nặng 1 kg. So 1 liter of water, you know, it's like 1 kilograms. So it's gonna be kilograms. G is like 10 meter per second square. H is 1 kilometer, which is 1,000 meters. So you should get to, this is 10 to the power 1, this is 10 to the power 3, right? So 10, right? Gigajoule. What is giga? Okay. Joule, kilojoule, megajoule, and gigajoule. What is kilo? What is kilo? Times 1,000 times, right? Nhân 1.000. Mega 1 triệu. Million. What is giga? 1 tỷ. Giga is like billion. So it's actually 10. It's actually 10 gigajoule. 10 gigajoules actually. Nó phải là ra 10 gigajoules mới đúng. Kilo giga. I'm not so sure. Okay, giga is the. Okay, wait. Giga. Okay, megabyte, gigabyte, tetra. So, kilo, mega, giga, tetra. Yeah, tetra. Okay, so this one C, number 3 is actually wrong, right? So the answer is it D? Can you check, please? Number 3 nha. D, very good. 1 and 2. Good. 5, 3, 4. Which of the following statements are correct in relation to Newton's third law? Do you remember Newton's third law? Định luật 3 Newton là định luật gì nhỉ? Cái gì phản lực kia? Something with reaction force. Định luật báo thù. Khi có một lực tác động lên vật thì luôn có một lực đối nghịch lại và bằng nó. Tác động lên vật đó. When there's a force on the object exerts the same force but in opposite direction. That is called reaction force, right? Lực phản lực. Hay còn gọi là lực báo thù. Number 1. For every action, there's an equal and opposite reaction. Cho mỗi một cái hành động có một cái lực phản lực lại đối nghịch lại bằng nó. Number 1 is correct. Number 2. According to Newton's third law, there are no isolated forces. Dựa vào định luật Newton 3, không hề có những lực mà được tách rời nhau ra. Tức là, so what does it mean? There are no isolated force means like everything is related and everything is counted in. Không có cái nào bị tách rời ra, tức là mọi thứ đều được tính vô hết.
cho cái tổng. So everything is counted in a sum, something like that. We don't know, right? We don't know. Number 3. Rockets cannot accelerate in deep space because there is nothing to generate an equal and opposite force. Những tên lửa không thể tăng tốc trong không gian sâu, trong không gian, bởi vì chẳng có gì để tạo ra một cái lực bằng và đối kháng với nó. Đương nhiên là nó có thể tăng tốc rồi. Of course, rocket can accelerate, so number 3 is wrong, right? So, is it A or is it D? 50-50. Where's your coin? Đồng xu đây luôn. Okay, D, it means number 2 is also correct. Okay, Newton 1 is the law of inertia. Object that is moving will continue to move forever unless there's another force exerted on it in space. Một vật thể di chuyển trong không gian nó sẽ tiếp tục di chuyển đến lúc mà vĩnh cửu, không bao giờ ngừng, trừ khi có một cái lực nào đó tác động lên nó. Đó là cái luật mà về sự quán tính. That's the first law, okay? Second law is just basically F equal to ma. Third law, the law of reaction, the law về luật phản ứng. Okay, so there's no isolated force. What does it mean? Không có những cái lực nào mà được tách rời nhau ra, tức là tất cả đều được tính vào cái tổng lực để mà tính cái lực reaction. So if there are no isolated forces, it means all the forces are counted in order to calculate the reaction force, which is true, right? Là đúng rồi. Vậy là câu D, so D is the right answer. Question 535. Which of the following statements are correct? Câu nào sẽ là đúng nè. 1. Positively charged objects have gained electrons. Những cái vật thể mà được dính điện dương, mà nó có tích điện dương, nó đã có được electrons. Is it true? Nó phải mất electron nó mới đúng chứ, right? Tại vì nếu nó mất electron, mất cái dương, mất đi cái âm, tức là nó trở nên dương hơn. So the right one is positively charged object have lost electrons because you lose something negative, you become more positive, right? So number 1 is wrong. Number 2, electrical charge in a circuit over a period of time can be calculated if the voltage and resistance are known. Điện tích trong một cái circuit là một cái mạch điện tích trong một cái mạch điện thông qua một khoảng thời gian có thể được tính toán nếu mà hiệu điện thế voltage và cái resistance là cái điện trở được biết đến. Sorry? True, because if you know the voltage and resistance, you can calculate the I, which is the intensity, right? Biết được cường độ dòng điện I. If we know I, we can calculate the electrical charge. Biết được cường độ dòng điện, mình sẽ tính được cái Q nhỏ.
So number 2 is correct. Number 3, objects can be charged by friction. Những vật thể có thể được tích điện bằng cách ma sát. It's true, you can charge object by friction, so is E the right answer? E, very good. Question 636. Someone call me? Okay, which of following statements is true? Những câu nào sau đây là đúng? A. The gravitational force between two objects is independent of their mass. Lực trọng lực giữa hai vật thể thì không phụ thuộc vào cái khối lượng của chúng. So this question is basically you have to use this one. F equal to G, big G times M1, M2 divided by the distance between them, right? Wait, cái này là cái hằng số vũ trụ này. This is universal constant G. This is the mass of object 1, mass of object 2, khối lượng của hai vật thể. This is the distance between the two, khoảng cách giữa hai cái bình phương lên. Nó gọi là cái gì ta quên mất tiêu rồi. Công thức tính định luật hấp dẫn với hai vật. Đây là định luật phản và hấp dẫn của Newton đó. This is the law of universal attraction of Newton. Universal attraction by Newton. So, A. Of course, you need the mass between the two objects, right? So A is wrong. Câu A sai thì mình luôn cần cái khối lượng chứ. B. Each planet in the solar system exerts a gravitational force on the Earth. Mỗi một hành tinh trong hệ mặt trời nó thể hiện ra một cái lực trọng lực lên trên trái đất. Cái gì cũng thể hiện trọng lực lên nhau cả. So everything exerts a force on each other, right? So B is correct. B is true. C. For satellites in a geostationary orbit. Geo means Earth. Stationary. Stationary means at the same place. Stationary, đứng yên một chỗ. Stationary means remain at the same place. Geostationary. So basically, if this is the Earth, and if Earth moves, the objects also move. Trái đất nó di chuyển mà, so of course the Earth move. The satellite will move at the same speed that it always look at one place on Earth, right? Nếu mà trái đất nó di chuyển thì cái satellite nó luôn nhìn về một cái chỗ trên trái đất và nó luôn luôn di chuyển theo giống như này. It's like this. You know, this is called geostationary. Nó luôn nhìn vào một cái đất nước nào đó, một cái chỗ nào đó, thì nó phải di chuyển theo cái vòng xoay của trái đất luôn. The satellite will always look at one place on Earth, so it means that the satellite will have to move together with the Earth. Well, we need several satellites. Chúng ta sẽ cần nhiều cái satellite như vậy. Em nhớ cái bên công ty SpaceX của ông Tesla, của ông Elon Musk không? Ông phóng lên gần 4.000 cái vệ tinh để mà ông nó nằm nó phủ khắp nơi trên địa cầu ấy, nó stationary. Thì lúc mà nó di chuyển thì mấy ngàn vệ tinh đó nó cũng phải di chuyển theo một cái quỹ đạo giống như vậy, để mà nó luôn nhìn vào một cái chỗ nào đó cố định trên mặt đất, nó mới cung cấp internet được tốt.
Philippines có rồi em, Việt Nam chưa có. Internet vệ tinh 2,5 triệu một tháng, mới gấp 10 lần bình thường thôi. I don't know when Vietnam will have internet from Elon Musk. We're talking about like Elon Musk launching like 4,000 satellites and to provide like what's it called? Satellite internet. Normally we take the internet from cables, undersea cables, những cái dây cáp bên dưới lòng biển, which breaks all the time, mà luôn bị cá mập cắn. Anyway, let's see. In satellites in geostationary orbit, acceleration due to gravity is equal and opposite to the lift from engines. Cho những cái vệ tinh ở một cái quỹ đạo mà luôn luôn mà xoay theo chiều của trái đất, cái trọng lực do là gia tốc do trọng lực thì nó bằng và nó đối nghịch với cái lực nâng từ những cái động cơ của cái vệ tinh, engines of the satellite, you know. So, when the satellites move up from the Earth, right? When the satellite move up from the Earth, it has to win against the G force of the Earth, right? Khi mà cái satellite phóng lên á, thì nó phải thắng cái lực G trái đất. Thì chính cái động cơ sẽ cung cấp cái lực mà đối nghịch đó. Nhưng mà khi nó đã ở trên cái stationary orbit rồi, nó đã di chuyển kiểu vậy rồi, nó đâu có cần phải bật cái động cơ lên đâu, nó vẫn có di chuyển gì thôi. But when the satellite is already in a geostationary orbit, they will just move like that. They do not need engines anymore. They do not need to be pushed anymore, okay? So C is false because they do not need the lift from engines anymore. Không cần phải lực nâng từ engine đâu, từ động cơ đâu. So D. Two objects that are dropped from the Eiffel, E-I-double-I nha, Eiffel Tower will always land on the ground at the same time if they have the same mass. Hai vật thể mà được thả từ tháp Eiffel, tháp Eiffel, nó sẽ luôn luôn rớt xuống mặt đất ở cùng thời điểm nếu chúng có cùng cái khối lượng. Cái thí nghiệm này là người ta từng làm. Thí dụ của ông Galileo, ông thả cái trái banh 20 kg, 5 kg gì đó nhớ không? Like Galileo did the same experiment like with weights 20 kilograms, 5 kilograms, 10 kilograms. Well, in theory, they should land on the ground at the same time, right? Về lý thuyết thì không cần biết chúng có khối lượng thế nào, nó cũng sẽ rớt xuống đất với cùng thời gian. Nhưng mà sao? Nó còn một yếu tố nữa quên tính vào, đó chính là lực cản không khí. Well, that's in theory, but in practice you have something called air resistance, right? In theory, you have air resistance. I mean, in practice, you have air resistance. So it means that two objects, if they have the same mass, but they have different shape, they will be affected differently by air resistance, right? So it means they will not land on the ground at the same time. They might not. Hai vật thể lỡ đâu nó có cùng khối lượng nhưng mà nó không có hình dạng giống nhau, nó sẽ bị ảnh hưởng bởi air resistance, bởi lực ma sát không khí, lực cản không khí khác nhau. Vì thế nó có thể nó không rơi xuống đất cùng lúc đâu. Cho nên câu đây là sai. So D is wrong. So what is the answer?
Can you check, please? B. Very good. Question 537. Which of the following best describes an electrical conductor? Cái nào sau đây nó miêu tả tốt nhất một cái chất hay một cái vật nào đó mà nó dẫn điện được? An electrical conductor. So you know the word to conduct, right? To conduct electricity. Dẫn điện. To conduct electricity, dẫn điện. So it means electrical conductor, chất dẫn điện, thứ dẫn điện. A. Conductors are usually made from metals and they conduct electrical charge in multiple directions. Những chất dẫn điện thường được làm bởi kim loại và chúng dẫn cái điện tích ở nhiều hướng khác nhau. Is it multiple direction? Nhiều hướng hay một hướng? Is it multiple direction or only one direction? Only one direction. Very good. So A is not the right one, right? A không đúng đâu. B. Conductors are usually made from non-metals and they conduct electrical charge in multiple directions. Non-metals? Phi kim. Is it non-metal? It's wrong. It must be metal. Nó phải là kim loại mới được. C. Conductors are usually made from metals and they conduct electrical charge in one fixed direction. One fixed direction. Những chất dẫn điện thường làm bởi kim loại và chúng dẫn nó dẫn cái dòng điện tích ở một cái hướng cố định. So it means that only one way, it cannot go the other way around. Is that? Đi một hướng thôi chứ nó không quay ngược trở lại được. Is it true or not? No. Of course it can go another way. Nó đi hướng ngược lại được mà. Of course, tại vì trên cái mạng phân tử của cái kim loại đó nó cho đi hai chiều được mà. Because in the metal they can allow both directions to go. I mean, đâu phân định đâu. They can go in two directions actually. So C is wrong. D. Conductors are usually made from non-metals. Of course wrong, right? Câu đây là sai, non-metal là cái sai đấy. E. Conductors allow the passage of electrical charge with zero resistance. Zero resistance. Because they contain freely mobile charge particles. Freely mobile charge particles mean like they can move freely. Mobile mean they can move. Di động một cách thoải mái, tức là nó di chuyển thoải mái. Những chất dẫn điện cho phép sự đi qua của cái dòng electrons mà không có điện trở, bởi vì chúng chứa những cái tiểu thể có mang điện di chuyển thoải mái. Is it zero resistance? Có chắc là điện trở bằng không? Not sure, right? Because there would always be some resistance. Lúc nào nó cũng có điện trở cả. Không nhỏ thì to. So which one is the best one then? No, you have to find the best one, okay? Phải tìm cái nào mà nó tốt nhất thôi. Thực sự di chuyển được nhiều hướng. Actually, it can move in multiple directions. Yeah. Tại vì sao? Trên cái mạng phân tử của nó, thực sự mà nó đi hướng nào chẳng được. Like for example, I can illustrate. Right.
Like think about this laptop. Think about this laptop as a piece of metal, okay? So, electron can move from here to there, move to there to there, move to there to there, or there to there, right? So in any direction in here, it can also move backward too. Chuyển ngược lại hướng nào trong cái cục kim loại này cũng được. Thank you. Okay. Một ví dụ rất đắt tiền nếu rớt. Anyway, so is it A? A. Khách hàng cứ chọn riết, cuối cùng chỉ chọn option 1. Question 538. An 800 kilograms compact here means like very small, slim, and they do not spread out. Nó không có mở rộng ra mà nó giống như một cái cục mà nó rất là gọn. An 800 kilogram compact car delivers 20% of its power output to its wheels. Một cái xe mà rất là nhỏ và gọn, 800 kg, nó mới đưa ra cái gọi là power output. Cái công suất mà nó đưa ra được á, thì nó deliver 20% của cái công suất đó và đến những cái bánh xe của nó. If the car has a mileage of 30 miles per gallon, very American. Một cách dùng rất là Mỹ luôn, dùng mile, dùng dặm thay vì dùng kilometer. They use mile instead of kilometer. If a car has a mileage of 30 miles per gallon and travel at a speed of 60 miles per hour, how much power is delivered to the wheels? 1 gallon of petrol contains 9 times 10 to the power of 8 joules. Nếu cái xe mà cái mileage tức là cái gì ta? Tỷ suất giống như là kiểu mà 1 gallon xăng thì đi được 30 dặm vậy đó. So it's like a ratio. 1 gallon of petrol you can go 30 miles, for example. Yeah. So let's just say 1 gallon will lead to 30 miles. 1 mile is equal to 1.6 km. 1 dặm bằng 1.6 cây số nha. Just something you need to know, okay? So 1 mile equal to 1.6 km. Okay, and the speed is okay. You have the. It's like a 48 không? That is a 48. It's equal to 48 kilometer, right? Yeah, 48 kilometer. Speed is 60 miles per hour. Speed is 60 miles per hour. Mình phải biến đổi lại SI hết nha. You have to change to SI units. So 60 miles per hour is like
96 equal to 96 kilometer per hour. Yeah, because mile is 1.6, so time is 1. 60 nhân 1.6. Còn cái giờ? Cái giờ đâu đụng tới đâu. We didn't really do anything with the hour, so just keep it. I think it's better to convert because you know watt it's SI unit, right? Watt là một cái đơn vị của hệ SI. In order to calculate that, you have to convert. Hour means like 96 kilometer divided by second. Okay, fine. Kilometer becomes meter. Become SI unit, all into SI unit, right? Should result in 2 point something. Fine. $18, $48, $24 by 9. Oh yeah. But you're not allowed to use calculator, remember? Okay, you're not allowed to use calculator. Okay, fine. And then 3, 6. No. 8. 80 chia 3. It's about 80 divided by 3, okay? Who cares? Now, they ask you how much power is delivered to the wheel. Nó hỏi có bao nhiêu công suất được deliver đến cái bánh xe. Công suất thì bằng gì? What is power? Okay, power equal to what? Bằng công chia cho tổng công chia cho thời gian. Work done divide by time. Công suất bằng tổng của công thực hiện chia cho thời gian, nhớ không? Tổng công tôi làm được bao nhiêu đó chia cho tổng số tiếng mà tôi làm được, nó sẽ ra được công suất. Ví dụ tôi cày được chừng đó phim trong vòng mấy tiếng đồng hồ thì công suất tôi làm bao nhiêu phim trên 1 tiếng đồng hồ chẳng hạn. So you have, where's the time? Okay, so 1 gallon is, so work done divided by time. Yeah, I know. So 30 miles per gallon. This is the distance, right? Cái này nó sẽ là distance nè. Work done is actually force times distance. Lực nhân cho khoảng cách chia thời gian. This is a distance. The force is equal to mass times the acceleration. Okay, fine, this is hard, okay? Nó phải có một cái đường nào nó dễ hơn.
Okay, it said 1 gallon of petrol contains this much joule. Joule. So what does it mean? This is the energy provided. Đây là cái năng lượng được cung cấp. But you can use this as a work done, I think. And the time is basically 48 kilometer in how many? Bao nhiêu lâu? Speed is this one. Nửa giờ. So it's half an hour, right? Which is 30 minutes and which is 1.600 chia 2 1.800. 3,600 seconds divided by 2 is like this one. Okay, so power equal to okay, this is gonna be to the power of 5. 9 divided by 1.8 is like 5. So it's gonna be 5 times 10 to the power 5. Joule per second, actually is watt, right? Which is 10 mũ 3 tức là kilo, 10 power 3 is like kilograms, kilo something. This is like 500 kilowatt. But only 20% is delivered to the wheels, right? Chỉ có 20% cái số này được deliver to cái wheels thôi. So only 20% is delivered to the wheel. So power delivered, it's only 100, right? Is it E? Can you check, please? Easier than I thought. Okay, this is hard, okay, this is hard, okay? Forget this part, okay? Forget this part, okay? You don't need this. You need this one? 48 something, no? Because you need this one to calculate the time. Mình cần cái này để tính thời gian nè. And then speed to take the time and then power work done by time. Nó có một số dư kiện mà dư thừa, đó chính là cái kg á. So 800 kilograms just basically there to confuse you. Okay. I feel so old now. Which of the following statements about beta radiation is true? True. Cái nào sau đây về phóng xạ beta là đúng? After a beta particle is emitted, the atomic mass number is unchanged. Sau khi phóng xạ beta, sau khi hạt beta được phóng thích ra, thì cái số mà A, khối lượng của nguyên tử nó không đổi. Okay, so first thing first,
What is alpha radiation? Phóng xạ alpha là gì? It's basically helium-24 or 42, right? Nó phóng tất cả cái cục helium 24 này. So beta radiation, you have beta plus and minus. Beta radiation is just like electrons, okay? Nó chỉ phóng ra electron thôi. Mang điện. Phóng xạ beta thật sự là hạt electron âm hoặc dương. It's just the electron positive or negative. And gamma radiation is just nothing, neutral. Nó không có mang điện nha. Is number 1 true? Sorry? Cái gì không trả lời? Cái số A, atomic mass number là cái khối lượng nguyên tử, nó có đổi không? Không đổi, tại vì A thì bằng proton cộng neutron mà. So atomic mass number is actually proton plus neutrons. It doesn't change after beta particle, of course. So number 1 is correct. Number 2. Beta radiation can penetrate paper but not aluminium foil. Phóng xạ beta có thể xuyên thủng giấy nhưng mà không xuyên được mấy cái miếng giấy bạc, giấy nhôm đó, để mà gói đồ ăn đó. No. Okay. Number 3. A beta particle is emitted from the nucleus of an atom when an electron charges into a neutron. Phóng xạ beta được phóng thích từ cái hạt nhân của một nguyên tử khi mà một cái electron nó thay đổi thành một cái neutron. Có cách nào để electron biến thành neutron không? Không kiểu nào đó. Electron is way smaller and way lighter than neutron. There's no way it can become a neutron, okay? So number 3 is really nonsense. Số 3 là vô lý. So is it A or D? What's your final answer? Câu trả lời cuối cùng của chị là gì? D. Is it D? Good. You know why? Paper is really thin, okay? Giấy thì nó mỏng lắm. Okay? Aluminium foil is actually thick enough and it absorbs electrons. Cái giấy nhôm để mà mình bọc đồ ăn á, nó có khả năng nó hấp thụ electron được, tại nhôm mà, kim loại. Aluminium foil is actually metals, so they can absorb electrons. So it means that beta radiation cannot penetrate aluminium foil. But yes, they can penetrate paper. So 1 and 2, D. 540. A car with weight 15,000 Newton is traveling at a speed of 15 meters per second. When it crashes into a wall and is brought to rest in 10 milliseconds. Calculate the average braking force exerted on the car by the wall. G equal to 10 meters per second square. Bây giờ một cái xe hơi có cái trọng lượng là 15.000 Newton. Nó cho trọng lượng, nó không cho khối lượng nữa. It uses weight not mass. Di chuyển với cái tốc độ 15 m/giây khi mà nó đâm sầm vô một cái tường và được đưa đến trạng thái nghỉ không, tức là nó trạng thái nghỉ luôn á,
trong vòng 10 millisecond. Tính cái lực mà để break là giống như là lực thắng, cái lực của thắng á, average braking force, tính cái lực để mà thắng trung bình, cái lực mà thắng lại trung bình á mà được áp đặt lên trên cái xe bởi cái tường. Tức là sao? Cái tường nó sẽ reaction lại, nó sẽ phản ứng lực lại đối với cái xe đó, nó có cái lực gọi là average braking force. So the wall will actually react to the car by exerting the same braking force to the car, right? Okay, true. What else? Có nhiều cái nhân tố đây nó không cần thiết. There are things here that you don't need. You have to find the right one. Okay, average braking force F equal to MA, true. Yes. Okay, A equal to what? Acceleration is V2 minus V1 divided by T, right? Gia tốc thì bằng độ thay đổi vận tốc chia thời gian. Acceleration. Okay. 15,000 Newton is actually 1,500 kilograms, right? Because G equals 10. Because the weight is 15,000 newtons, so it means the mass is this one because G equals to 10. And then V2, because it's rest, so V2 is 0. V1 is 15 meter per second divided by time is 10 milliseconds. So 10 millisecond means milli, remember? Milli divided by 10. So F equal to what? Nhưng 100 lên, so it means times 100 times minus 15. Right? So it's gonna have 15 nhân 15 là 225 đấy. 225 0 0 0 0. Don't worry about minus. Minus or plus doesn't matter really. Thực sự dấu trừ hay cộng không quan trọng trong trường hợp tính lực đâu. So it's gonna be Newton. So it's equal to 2.25 times to the power of 6 Newton, right? Because here I think the answer doesn't have 6, right? Maybe I miscalculate somehow. Millisecond. Cái này là chắc dư một số không rồi, maybe. Okay, this one is like, okay, 15 times 100
This is 225 and then 10,000. So it's gonna be 225 times 10 to the power of 4, which is, yeah, I don't know, what's I was right. Is the answer E? E, right? Sometimes the question is just weird. I don't know. Sometimes I think the question is weird. I think the answer is exactly the same like here, but if you look at the back of the book, it's like exactly the way I did, right? But in the question, it seems wrong. I think maybe typo mistake. Chắc là in sai lỗi in đó. I think typo mistake. Okay, that's it. I think enough headache for today. Okay, next time 514, right? Okay. What else do we have? Ooh la la. Đến năm 75 là hết rồi. Maybe in 2 lessons we'll finish the physics, I think. Probably. Đời người không cần quá hardcore coi. Okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh để đăng ký kênh đó, để mà các bạn sẽ được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.